Chào các nhà giao dịch, trong video này, tôi sẽ chỉ cho bạn 4 chiến lược giao dịch dễ học mà có thể tạo ra $500 lợi nhuận mỗi ngày. Và tất nhiên, những chiến lược này đều được kiểm tra lại để có tỷ lệ thắng cao, vì vậy bạn có thể tin tưởng rằng chúng hiệu quả. Và phần là tôi đã đưa ra các hướng dẫn cụ thể mà bạn có thể dễ dàng làm theo, vì vậy sau khi xem video này, bạn có thể thực hiện các bước và bắt đầu giao dịch ngay lập tức. Vì vậy, không chần, hãy cùng đến với chiến lược đầu tiên. Với chiến lược này, chúng ta sẽ tận dụng cái gọi là stop hunt để tìm kiếm cơ hội giao dịch. Bây giờ, đối với những bạn không biết stop hunt là gì, đây là một ví dụ. Giả sử bạn nhìn vào một biểu đồ và thấy giá từ chối một khu vực nhiều lần, vì vậy bạn vẽ một mức hỗ trợ. Tiếp theo, khi giá lại tiến gần đến mức đó, bạn nghĩ thầm, giá đã đảo chiều từ mức hỗ trợ trong quá khứ. Vậy có thể nó sẽ đảo chiều một lần nữa, với hy vọng giá sẽ đảo. Giờ đây, là một nhà giao dịch kỷ luật, bạn không quên lệnh dừng lỗ của mình, vì vậy bạn đặt nó hơi thấp hơn mức hỗ trợ đó. Tuy nhiên, thay vì đảo chiều từ mức đó, giá lại đi xuống, chạm vào lệnh dừng lỗ của bạn trước khi đảo chiều trở lại. Đây được gọi là stop hunt, và nó được các tổ chức cố ý thực hiện để săn lùng các lệnh dừng lỗ của các nhà giao dịch nhỏ lẻ. Bây giờ, sử dụng kỹ thuật phù hợp, chúng ta thực sự có thể tận dụng các đợt stop hunt để có các cơ hội giao dịch có tỷ lệ thắng cao, và đây là cách. Bước đầu tiên là bạn muốn tìm một mức quan trọng rõ ràng. Đây có thể là một mức hỗ trợ hoặc một mức kháng cự, nhưng hãy nhớ, từ khóa ở đây là rõ ràng, bởi vì bạn muốn tìm một mức mà nhiều nhà giao dịch nhỏ lẻ cũng đang chú ý. Thường dễ bị stop hunt hơn. Ở đây, chúng ta có thể thấy giá đã đi lên đến mức này và đảo chiều từ nó, làm cho nó trở thành một mức kháng cự rõ ràng. Bước tiếp theo là đợi giá tiến gần đến mức đó một lần nữa và phá vỡ nó. Khi điều này xảy ra, bạn hãy xem xét kỹ hơn hành động giá đang diễn ra ở khu vực đó. Vì vậy, bạn hãy phóng to sang hai khung thời gian thấp hơn. Ví dụ, hiện tại chúng ta đang ở biểu đồ 4 giờ, vì vậy hãy phóng to vào biểu đồ 2 giờ. Bây giờ, trong biểu đồ 2 giờ, chúng ta thực sự có thể thấy một cây nến xanh lớn phá vỡ khu vực kháng cự đó. Bây giờ, một câu hỏi đặt ra, làm thế nào để chúng ta biết liệu đây sẽ là một stop hunt hay một đợt phá vỡ thực sự? Và giá sẽ tiếp tục đi lên. Vậy, điều tốt về chiến lược này là chúng ta vẫn có thể kiếm lợi nhuận, bất kể điều gì sẽ xảy ra. Vì vậy, những gì tôi làm thay vào đó, ngay sau khi giá phá vỡ khu vực kháng cự này, tôi ngay lập tức đặt một lệnh chờ bán, limit sell order, bên dưới mức quan trọng này. Bây giờ, đối với không biết lệnh chờ là gì, nó chỉ đơn giản là một lệnh để mở một vị thế tại một mức giá cụ thể. Vì vậy, chỉ khi giá chạm vào lệnh chờ của tôi, một vị thế bán mới sẽ mở. Nếu nó không chạm, thì không có vị thế nào sẽ mở. Bằng cách này, nếu đợt phá vỡ này là một stop hunt, thì lệnh bán của chúng ta sẽ được kích hoạt và chúng ta sẽ kiếm tiền khi giá đảo chiều trở lại. Tuy nhiên, nếu đây là một đợt phá vỡ thực sự và giá tiếp tục đi lên, lệnh bán của chúng ta sẽ không được kích hoạt và chúng ta sẽ không mất tiền. Bây giờ, để thêm một lớp nữa vào chiến lược này, chúng ta cũng có thể đặt một lệnh chờ mua, limit, bên trên điểm phá vỡ và ý tưởng đằng sau điều này là chúng ta đang chơi cả hai hướng. Đi lên. Tuy nhiên, nếu đây là một stop hunt, thì lệnh chờ bán của chúng ta sẽ là lệnh được kích hoạt và chúng ta sẽ có lợi nhuận khi giá đảo chiều trở lại. Tất nhiên, vẫn có rủi ro là giá di chuyển theo hướng ngược lại sau khi một trong các lệnh chờ của chúng ta được kích hoạt. Đó là tại sao điều quan trọng là phải đặt một lệnh dừng lỗ và chốt lời sau khi một trong số chúng được kích hoạt. Bây giờ, hãy xem lệnh chờ nào sẽ được kích hoạt. Như bạn có thể thấy, giá di chuyển xuống và kích hoạt lệnh chờ của chúng ta, mở một vị thế bán. Sau khi vị thế bán được mở, bạn đặt một lệnh dừng lỗ ở giữa nến breakout và chốt lời ở mức gấp 4 lần lệnh dừng lỗ. Và như bạn có thể thấy, giá tiếp tục đi xuống và chạm mức chốt lời của chúng ta. Hãy chuyển sang chiến lược thứ hai. Với chiến lược tiếp theo này, chúng ta sẽ sử dụng công cụ Fibonacci thoái lui nhưng chúng ta sẽ sử dụng nó hơi khác so với cách thường được dạy. Bây giờ, đối với những cách hoạt động của công cụ Fibonacci, đây là một giải thích ngắn gọn để xác định nơi một đợt thoái lui có thể kết thúc. Ví dụ, nếu giá di chuyển lên và hình thành một đợt thoái lui nhỏ, chúng ta có thể áp dụng công cụ Fibonacci thoái lui để biết đợt thoái lui có thể kết thúc ở đâu. Để làm điều này, bạn kéo công cụ từ mức thấp nhất đến mức cao nhất. Sau khi áp dụng, các nhà giao dịch có thể quan sát các mức này vì chúng thường đóng vai trò là các mức có thể nơi đợt thoái lui có thể kết thúc. Vì vậy, đối với chiến lược cụ thể này, chúng ta chỉ sử dụng mức Fibonacci 0.618 và 1618. Để làm điều đó, bạn vào cài đặt của công cụ Fibonacci và tắt tất cả các mức khác ngoại trừ 0.618 và 1618. Sau khi bạn làm xong,
Công cụ Fibonacci của bạn sẽ trông như thế này. Bây giờ, đây là cách bạn giao dịch chiến lược này. Bước đầu tiên là tìm kiếm một hành động giá nơi, một xu hướng với bất kỳ đợt thoái lui nhỏ nào, như trong ví dụ này. Tiếp theo, bạn áp dụng công cụ Fibonacci thoái lui. Trên hành động giá đó. Từ đây, chúng ta đợi giá thoái lui về phía mức 0.618. Và cố gắng xem liệu giá có cho thấy một số loại từ chối đối với nó hay không. Để làm điều đó, chúng ta thực hiện phân tích thời gian bằng cách xem xét các khung thời gian thấp hơn để phân tích hành động giá sâu hơn. Vì vậy, chúng ta đang ở thời gian 4 giờ, hãy phóng to vào khung thời gian 1 giờ. Bây giờ, trong khung thời gian 1 giờ, chúng ta có thể áp dụng chỉ báo MACD để xác nhận xu hướng. Như bạn có thể thấy, chỉ báo MACD đã vượt lên trên sau khi giá chạm mức 0.618, điều này càng xác nhận rằng giá sẽ nhẹ nhàng bật lên từ mức đó. Và như vậy, chúng ta quay trở lại khung thời gian 4 giờ và vào một vị thế mua. Bước tiếp theo là sử dụng công cụ một lần nữa, lấy mức cao cuối cùng của đợt thoái lui và kéo nó về phía mức thấp của đợt thoái lui. Và đây là nơi mức 1618 phát huy tác dụng. Chúng ta sử dụng nó để đặt mục tiêu chốt lời của mình. Sau khi bạn làm xong, bạn có thể. Và như bạn có thể thấy, giá chính xác chạm mục tiêu chốt lời của chúng ta. Bây giờ, hãy chuyển sang chiến lược. Không giống như các chiến lược khác trong danh sách này, đây là một chiến lược lướt sóng và sẽ được giao dịch trên khung thời gian 1 phút bằng cách sử dụng một chỉ báo có tên là CCI. Và dựa trên kết quả backtest. CCI đặc biệt hiệu quả trong việc xác định sự phân kỳ. Nhưng đối với những bạn không biết cách nhận biết sự phân kỳ, đây là một ví dụ ngắn gọn. Thông thường, một chỉ báo sẽ hiển thị cùng một tín hiệu với chuyển động của giá. Nếu giá tạo ra các đỉnh cao hơn, chỉ báo cũng sẽ hiển thị các đỉnh cao hơn. Đây là phân kỳ tăng giá ẩn, mang đến một cơ hội tốt để vào một vị thế mua. Có nhiều loại phân kỳ khác nhau và bạn có thể sử dụng biểu đồ này làm hướng dẫn để nhận biết chúng. Bây giờ, tôi sẽ chứng minh rằng chiến lược này hiệu quả bằng cách thực hiện một phiên giao dịch trực tiếp. Đầu tiên, bạn muốn áp dụng chỉ báo CCI vào biểu đồ của mình. Và nếu bạn đang sử dụng nền tảng FX như tôi, bạn có thể vào phần chỉ báo và chọn CCI. Sau đó, chuyển đến biểu đồ 1 phút và tìm một thiết lập nơi giá hình thành sự phân kỳ. Bạn có thể sử dụng menu tìm kiếm ở đây để tìm các biểu đồ khác nhau, cho dù đó Forex, cổ phiếu, hoặc những loại khác. Vì vậy, sau một thời gian tìm kiếm, tôi đã tìm thấy thiết lập này trên biểu đồ Bitcoin 1 đô la Mỹ phút. Giá hình thành các đáy thấp hơn trong khi CCI hiển thị các đáy cao hơn. Và dựa trên hướng dẫn, đây là một phân kỳ tăng giá. Vì vậy, bạn vào một vị thế mua. Để làm điều đó, hãy nhấp vào nút mua và đặt kích thước vị thế cho giao dịch này. Tiếp theo, đối với mục tiêu chốt lời, chúng ta có thể đặt nó tại mức kháng cự nhỏ này ở 64.379. Vì vậy, bạn hãy nhập con số đó. Bây giờ, đối với lệnh dừng lỗ, chúng ta có thể đặt nó thấp hơn một chút so với và cũng nhập con số đó. Ở đây, bạn có thể thấy bạn sẽ kiếm được bao nhiêu nếu giá chạm mục tiêu lợi nhuận của mình và bạn sẽ mất bao nhiêu nếu giá chạm vào lệnh dừng lỗ. Tiếp theo, nhấp vào gửi để mở giao dịch và để giao dịch chạy. Và như bạn có thể thấy, giá đã chạm mục tiêu chốt lời và chúng ta đã kiếm được. Từ thiết lập này, bạn có thể tiếp tục lặp lại chiến lược này nhiều lần miễn là bạn phát hiện được sự phân kỳ. Và nhân tiện, nếu bạn đang tìm kiếm một nhà môi giới để chiến thắng nhiều giao dịch hơn, tôi đặt liên kết trong mô tả cho Simple FX. Họ rất dễ sử dụng, có tất cả các công cụ bạn cần để phân tích, và bạn có thể giao dịch nhiều tài sản trên một nền tảng. Và nếu bạn sử dụng liên kết trong mô tả của tôi, bạn sẽ nhận được 40 đô la tiền thưởng nếu bạn nạp ít nhất 100 đô la vào tài khoản của mình. Bây giờ, hãy chuyển sang chiến lược thứ tư. Đây là một mang lại lợi nhuận cao nhất của tôi, cho phép tôi mở rộng tài khoản giao dịch của mình đáng kể. Và đây là cách. Chúng ta biết rằng thị trường chỉ có xu hướng khoảng 30% thời gian, trong khi nó vẫn nằm trong một phạm vi khoảng 70% thời gian. Điều này có nghĩa là giá không phải lúc nào cũng di chuyển theo một xu hướng nhất định. Phần lớn thời gian, chúng di chuyển chủ yếu đi ngang trong khi dao động giữa các mức nhất định. Vì điều này, nếu bạn biết một chiến lược để giao dịch thị trường đi ngang, bạn sẽ có thể tạo ra nhiều tín hiệu có lợi nhuận hơn. Và đây là cách chiến lược này hoạt động. Bước đầu tiên là xác định một thị trường đi ngang. Đó chỉ đơn giản là một thị trường di chuyển chủ yếu đi ngang. Bây giờ, trong một thị trường đi ngang, bạn từ chối một mức trên nhiều lần, đó là kháng cự của bạn. Và nếu nó từ chối một mức thấp hơn, đó là hỗ trợ của bạn. Bây giờ, đây là cách tôi giao dịch thị trường đi ngang khác với hầu hết các nhà giao dịch. Thay vì chỉ giao dịch tại các mức quan trọng này, tôi cũng tận dụng hành động giá đang diễn ra ở khu vực giữa này. Và để làm điều đó,
tôi vẽ một đường khác ở chính giữa. Các mức quan trọng này. Đây là cái mà tôi gọi là đường giữa, midline. Vì bây giờ chúng ta có thể thấy phạm vi được chia thành hai vùng, vùng trên và vùng dưới. Vậy, chúng ta biết rằng miễn là giá vẫn nằm trong phạm vi này, chỉ có hai điều có thể xảy ra. Hoặc nó ở lại vùng trên này, hoặc chuyển sang vùng dưới này. Và nó sẽ tiếp tục làm như vậy cho đến khi cuối cùng giá phá vỡ khỏi phạm vi. Nhưng đối với chiến lược này, chúng ta chỉ giao dịch nếu giá vẫn còn nằm trong phạm vi này. Vậy, đây là cách nó hoạt động. Bước đầu tiên là xác định vị trí hiện tại của đang ở đâu. Trong ví dụ này, nó hiện đang ở vùng trên sau khi nó từ chối mức kháng cự này. Tiếp theo, bạn đợi giá tiếp cận đường giữa. Bây giờ, hãy nhớ những gì tôi đã, miễn là giá vẫn còn bên trong phạm vi này, nó hoặc sẽ ở lại vùng trên này và bật lên từ đường giữa này, hoặc chuyển sang vùng dưới này và phá vỡ đường giữa này xuống. Để biết điều đó, chúng ta cần phân tích hành động giá khi nó tiếp cận đường giữa này. Vì vậy, một nguyên tắc chung cần nhớ là giá có khả năng di chuyển về phía mức dưới nếu nó phá vỡ đường giữa một cách dứt khoát. Ví dụ, nếu có một cây nến động lượng khổng lồ đi xuống, hoặc nếu có nhiều nến đỏ. Tuy nhiên, nếu chúng ta thấy một loại từ chối nào đó ở đường giữa này, có một khả năng cao là giá sẽ vẫn ở trên đường giữa và kiểm tra lại mức kháng cự. Vậy, hãy xem điều gì xảy ra với giá tiếp theo. Như bạn có thể thấy, nó đã phá vỡ đường giữa một cách ngắn ngủi, nhưng đã bật trở lại, cho thấy có một sự từ chối nhỏ ở khu vực giữa này. Tuy nhiên, vì đây chỉ là một sự từ chối nhỏ, chúng ta vẫn cần thêm xác nhận. Vì vậy, đừng vội vào một vị thế và hãy quan sát những gì xảy ra tiếp theo. Ở đây, chúng ta có thể thấy giá đã di chuyển xuống ngắn ngủi đến đây, nhưng người mua đã đẩy nó trở lại trước khi nến kịp đóng, điều này tạo thành một bất dài bên dưới cây nến này. Vậy bây giờ, sau nhiều lần cố gắng phá vỡ xuống dưới đường giữa, giá đã thất bại. Điều đó có nghĩa là, có một khả năng giá sẽ thực sự vẫn ở trên mức trên và kiểm tra lại mức kháng cự này. Vì vậy, đây là một cơ hội tốt để vào một vị thế mua. Đối với mục tiêu chốt lời của bạn, hãy đặt nó tại mức kháng cự và dừng lỗ ở mức thấp hơn một chút so với điểm vào của bạn. Và như bạn có thể thấy, giá đã đi lên về phía mức kháng cự và chạm mức chốt lời của chúng ta. Vậy các bạn, đối với những chiến lược có lợi nhuận như thế này, bạn cũng cần một nhà môi giới tốt để thực hiện những giao dịch này. Đó là lý do tại sao tôi hợp tác với SimpleFX để làm cho việc giao dịch của bạn dễ dàng hơn. Nhà môi giới cho phép bạn giao dịch bất kỳ công cụ nào, bao gồm cổ phiếu, forex, tiền điện tử, và nhiều hơn nữa. Nền tảng duy nhất. Họ rất dễ sử dụng và họ cũng đi kèm với biểu đồ TradingView tích hợp. Có thể phân tích giao dịch và thực hiện chúng trong cùng một nền tảng. Nghĩa là bạn có thể bắt đầu giao dịch chỉ với $1. Họ cũng có một số mức phí thấp nhất trên thị trường. Và nếu bạn đăng ký bằng liên kết của tôi bên dưới, bạn sẽ nhận được $40 tiền thưởng giao dịch miễn phí. Nếu bạn nạp ít nhất $100, tất nhiên, bạn sẽ nhận được rất nhiều đến SimpleFX vì đã giúp tôi thực hiện video này. Đã xem và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.